đi ba đi bọc miền bọc miền chế miền đâu tạm bơ một chiếc bánh quỳnh hiện mùi món lại chơi tròn hộp bốc mà tròn bơ tôm với con này về này ngồi mà thì là tại hộp bốc chân ấy bà nè hộp bốc ở play kia mà đặt chạy nhưng á thì hộp mà